khi chúng ta tiếp cận hiện trường có một nạn nhân thì việc đầu tiên chúng ta cần phải làm đó là kiểm tra có cái gì nguy hiểm cho chính mình hay không. Chúng ta có thể dùng vài giây để chúng ta nhìn xung quanh và chúng ta nhìn trên dưới có cái gì sắp đổ xuống và có cái gì nguy hiểm. Nếu không nguy hiểm thì chúng ta mới bắt đầu tiến gần nạn nhân. Khi tiến vào nạn nhân, chúng ta sẽ kiểm tra phản ứng của nạn nhân. Đầu tiên chúng ta chỉ gọi anh ơi anh, em ơi em, có sao không? Tỉnh dậy đi em. Chúng ta chỉ gọi lay nhẹ và không thấy có dấu hiệu tỉnh dậy thì bước tiếp theo đó là chúng ta sẽ lấy tay chúng ta bấm vào vai nạn nhân, chúng ta làm đau nạn nhân một chút xíu. Chúng ta bấm vào vai nạn nhân, làm đau mà nạn nhân không có dấu hiệu gì tỉnh dậy, chứng tỏ trường hợp này là trường hợp nguy cấp. Lập tức chúng ta phải kêu cứu. Hoặc là chúng ta có thể dùng điện thoại chúng ta gọi cho 115. Sau khi gọi cho cấp cứu, kêu người trợ giúp xong, nhanh chóng chúng ta sẽ quay lại với nạn nhân, chúng ta mở đường thở nạn nhân ra. Đây là cách mở đường thở, một tay giữ trán, một tay giữ cằm, nâng mở cổ của nạn nhân ra là mở đường thở. Bởi vì khi nạn nhân bất tỉnh thì cái cổ của họ có khuynh hướng là nằm ngoẻo vào một bên và lưỡi có thể chắn đường thở. Cho nên chúng ta phải nhanh chóng mở đường thở. Sau khi mở đường thở, bước tiếp theo chúng ta sẽ cần làm đó là chúng ta lắng nghe xem nạn nhân có còn thở hay không. Lưu ý, chúng ta không dùng cái ngón tay này, chúng ta làm như thế này, không dùng như vậy. Bởi vì da tay của chúng ta rất dày và chúng ta sẽ không có thể nghe được hơi thở bằng cách như vậy. Cho nên cách làm đúng đó là chúng ta cúi sát, dùng tay để vào sát vào miệng mũi của nạn nhân. Mắt đồng thời quan sát bụng ngực nạn nhân có nhấp nhô hay không. Rồi, trường hợp này nạn nhân còn thở, có nghe tiếng nhột ở tai và chúng ta có thấy bụng nạn nhân nhấp nhô lên xuống là trường hợp rất là tốt. Chúng ta nhanh chóng đưa nạn nhân nằm nghiêng vào một bên. Lý do nếu chúng ta để nạn nhân nằm ngửa như thế này, một lát nữa đầu họ có thể rũ nghiêng xuống, lưỡi chắn đường thở, hoặc họ có dấu hiệu nôn ói, chất nôn ói có thể đi ngược vào đường thở gây tắc thở. Nếu chúng ta quyết định lăn về phía bên tay trái nạn nhân thì cho cánh tay trái ngang ra, cánh tay còn lại chéo lên cổ. Chúng ta cho chân nạn nhân, cái đầu gối này cong lên. Khi có cái đầu gối cong như vậy thì cái lực hút ma sát nó sẽ bớt đi, nó nhẹ. Chúng ta có thể dễ dàng đẩy nạn nhân. Rồi bây giờ cách đẩy, một tay giữ gối, một tay giữ vai. Chúng ta đẩy rất nhẹ nạn nhân qua tới đây thôi, rất nhẹ. Sau đó chúng ta sẽ khóa gối nạn nhân xuống. Và khóa gối như vậy thì chắc chắn nạn nhân sẽ không có lật ngửa qua hoặc là nghiêng xuống. Và chúng ta chốt thao tác bằng việc mở đường thở cho nạn nhân. Cái tay này sẽ chèn vào trong cái vùng cổ để mở đường thở. Và hướng của miệng mũi chốc xuống đất để nôn ói, nạn nhân sẽ nôn ói xuống đất. Đây là tư thế phục hồi, tư thế mở đường thở rất là an toàn. Và chúng ta sẽ chở nạn nhân vào bệnh viện ở tư thế nằm nghiêng một bên như thế này, hoặc là chờ xe cứu thương đến. Trường hợp này chúng ta thấy nạn nhân không có dấu hiệu phản ứng thì chúng ta cũng lắng nghe hơi thở. Và trường hợp này không có dấu hiệu thở thì lập tức chúng ta sẽ để nạn nhân ở trên sàn cứng, quỳ hai chân xuống đất và chúng ta lập tức làm thao tác ép tim phổi ngạt, hồi sinh tim phổi ha. Và để làm ép tim phổi ngạt thì chúng ta dùng cái lòng bàn tay là cái nơi có lực lớn nhất của mình. Chúng ta để vào ngay vị trí ngay giữa hai ngực, là giữa hai nướn vú. Nếu chúng ta không biết vị trí đó ở đâu, chúng ta có thể để dùng tay như thế này. Kéo từ hốc mắt kéo qua ngay đây là đúng ngay giữa vị trí, ngay giữa tim, ngay giữa ngực. Và chúng ta chồm dùng toàn lực của thân người chúng ta đè xuống. Cái lực sẽ đi theo phương thẳng đứng. Chu trình làm ép tim thổi ngạt đó là 30 lần ép tim, 2 hơi thổi ngạt, 30 lần ép tim, 2 hơi thổi ngạt. Chúng ta sẽ làm cho đến khi nào mà nạn nhân tỉnh dậy, hoặc là khi nào chúng ta đã giao cho nạn nhân vào gặp bác sĩ ở phòng cấp cứu và họ tiếp tục cái việc chữa trị cho nạn nhân. Và cái nhịp như thế này: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 28, 29, 30. 30 là đủ, chúng ta sẽ ngưng và chúng ta nhanh chóng mở đường thở cho nạn nhân. Chúng ta sẽ tiến hành phần thổi ngạt. Khi mà thổi oxy hoặc là thổi ngạt thì chúng ta có phải mở đường thở cho nạn nhân, mở hết cỡ. Và chúng ta có thể chọn thổi vào miệng hoặc mũi. Nếu mà chúng ta thấy miệng của nạn nhân quá to hoặc là có những cái dịch chất máu, rồi những cái dịch chất chúng ta không muốn thổi vào miệng thì chúng ta có thể thổi vào mũi nạn nhân. Bây giờ khi thổi đúng
là chúng ta sẽ thấy ngực nạn nhân dâng lên. Và như vậy là chúng ta thổi đúng. Và khi thổi chúng ta chỉ thổi 2 hơi, mỗi hơi 1 giây. Tổng 2 hơi là 2 giây. Thổi được hay không được chúng ta đều phải quay trở lại, sau 2 hơi thổi ngạt đều phải quay trở lại ép tim 30 lần. Bây giờ chúng ta sẽ quan sát cái phần thổi ngạt. Mở đường thở nạn nhân lên. Chúng ta sẽ bây giờ thổi vào mũi thì chúng ta đóng miệng nạn nhân lại và chúng ta quan sát xem cái phần ngực nạn nhân có nhô lên. Đúng 2 hơi. Chúng ta thấy ngực nạn nhân nhô lên, xong chúng ta quay trở lại ép tim 30 lần. 6, 7, 8, 9, 10. Chúng ta đếm đến lần thứ 29, 30 thì chúng ta lại quay trở lại, chúng ta lại tiếp tục thổi ngạt. Như vậy đó là thổi vào mũi. Nếu mà thổi vào miệng thì chúng ta sẽ bóp cái mũi nạn nhân lại. Và chúng ta bạch miệng họ ra một chút. Miệng của mình phải to, bao trùm hết miệng nạn nhân. Bây giờ chúng ta quan sát nha. Đúng 2 hơi, chúng ta quay trở lại 30 lần ép tim. Và chúng ta cứ làm như vậy 5 phút, 10 phút, 20 phút, 30 phút. Chúng ta vẫn tiếp tục làm cho đến khi nào nạn nhân tỉnh dậy hoặc vào bệnh viện. Tổng kết, khi nạn nhân bất tỉnh, cần nhanh chóng mở đường thở cho nạn nhân. Đặt nạn nhân nằm nghiêng sẽ giúp nạn nhân dễ thở hơn. Quy trình ép tim thổi ngạt bao gồm 30 lần ép tim, cộng 2 hơi thổi ngạt. Thực hiện liên tục đến khi nạn nhân thở được hoặc có sự trợ giúp từ y tế.